Vâng, chẳng Lok Kru trong tuần là Zenmap và dương viên Nmap pantai Nmap vị command prompt chẳng Lok Kru trong GUI đó sang Zenmap. Ok, chẳng Lok Kru cho vài website Zenmap Google. Ok, chẳng báo cho change English đây cho Zenmap đã Nmap đó. Zenmap GUI đi trên download nó. Đây scroll down cái line này Zenmap này và xíu ok chân siêu châu ấy chỉ châu màu download job ấy và tao nói như mà update system như bị chuột tao và cái bài sudo apt-get password như Kali và tao nói tiếp như châu màu install trong thì chúng ta alien tao bị convert vì Red Hat màu để biến app store alien store soi link việc làm chẳng như cho ta thấy mà cứ dương cho CD download được cái file dương được Zenmap đó và chẳng như thử convert Zenmap nữa mà đây đừng đào đáo ra chẳng sao mà sudo dùng bài alien và Zenmap nước máu đó này và bà error và này package error cái này và chỉ error chứ thời họ fix việc mà trên cụ họ bước fix hơi dương một fix năng dân bản từ convert bản ok chứ sao về error chứ và trên cụ remove chào với dân bản thế nên sao về version mấy score nữa và trên cụ sudo apt fix broken install admin đây chứ và cho tí mỗi của rồi copy comment mới đi và copy mất hơn phá viện đi ok của install nó mới chân của xe nắng và chỉ mới bị đào đó là cứ copy một chút phá một chút enter tới và bay và copy bên đây paste bên đây mà ok chào bay chân dương mà copy comment chút vào đã sudo dẫn vào đã sudo đi môi ok comment tp và cho nó đã dừng đã sudo vậy nè vậy sudo dẫn thành phàm vậy và tp vào anh cứ install package một chút một đồng bảy là alien sao thằng ấy viết cái mà ok đợi bà cái gì remove alien cháu do app remove alien có alien thì bà yes ok tao nói dừng download kèm của copy link ở dưới đấy copy link cho mà browser bây giờ và dừng paste go yourself vậy download alien rồi không phải buồn ok download cháu nhưng đừng download đấy chút tao thấy mà thường là package chữa được vào để alien đấy ok và tao dừng install mà bà sudo dpkg /i alien và order nó chụp thèm nó enter ok nè
đào trên của sudo convert đóng được và alien sẵn ok enter ok đã và ở lại nó cái file về và Zenmap nó định vị cái này và nè chẳng dương châu mò thật là nhiều anh bà bây giờ bạn phần năng hỏi nhưng chưa từ sudo đi mà nhưng dpkg GUI plus 2 đã mà hay nhưng chưa Zenmap nhập cái đột mũi dvd và để có được Zenmap và nó cứ install vào enter ok và ok tiếp cứ cho một chút bà những password làm vậy đào và những chuyện lưu toàn đào bà sẽ Zenmap bây compile GUI sẽ đến đó ok và tầm đó copy của mình trước nhưng paste về share comment link chương trình download họ mưa vào ok chào và chết GUI Zenmap của sudo Zenmap ok đào này ok trong phần đó cầm mà cũng share link xịn xịn cho nó